Nếu bạn hỏi một đứa trẻ đang học cấp 2, một hướng dẫn viên du lịch hay thậm chí một người bình thường rằng ai xây Vạn Lý Trường Thành, phần lớn sẽ trả lời không chút do dự: Tần Thủy Hoàng. Một nhân vật quá nổi tiếng, quá quyền lực, quá nhiều câu chuyện ly kỳ xoay quanh ông khiến người ta luôn mặc định gắn công trình vĩ đại bậc nhất Trung Hoa vào tên ông. Nhưng điều thú vị của lịch sử nằm ở chỗ, những gì đơn giản bạn nghe từ nhỏ thường chỉ đúng một nửa. Vạn Lý Trường Thành là một ví dụ điển hình. Câu chuyện thực sự phức tạp hơn, dài hơn, và khi lật dở từng lớp bụi của thời gian, từng chút một, bạn sẽ thấy công trình này không hề có một người sáng lập duy nhất nào cả. Và nói Tần Thủy Hoàng là người đầu tiên xây Vạn Lý Trường Thành là sai. Để hiểu ai mới là người đầu tiên xây Vạn Lý Trường Thành, chúng ta cần quay lại thời điểm hơn 2.500 năm trước, khi Trung Hoa cổ đại chưa phải là một đế quốc hùng mạnh, mà chỉ là một mảnh đất với hàng chục nước nhỏ cùng tồn tại và đánh nhau triền miên. Vấn đề lớn nhất của họ không chỉ là nội chiến giữa các nước mà còn nằm ở phía Bắc. Phía Bắc là nơi trải dài thảo nguyên mênh mông, nơi cư trú của các dân tộc du mục, và người du mục thì lại rất thiện chiến. Và nếu người Hoa quen cày ruộng, sống định cư, lập làng mạc kiên cố, thì những người du mục lại sống cùng với đàn gia súc của họ, di chuyển liên tục, cưỡi ngựa bắn cung như bản năng. Hai lối sống hoàn toàn trái ngược nhưng lại nằm sát nhau, tạo ra những cú va chạm dữ dội kéo dài hàng nghìn năm. Đối với Trung Hoa cổ đại, nỗi lo lớn nhất không phải là hạn hán hay lũ lụt, mà là một ngày nào đó, kỵ binh hung nô từ thảo nguyên lao xuống đồng bằng như vó ngựa sấm dậy, cướp phá mọi thứ, rồi rút đi trước khi quân đội kịp trở tay. Chính mối đe dọa này đã khiến người Trung Nguyên buộc phải nghĩ ra một phương pháp phòng thủ lâu dài. Và điều thú vị là giải pháp ấy không hề bắt đầu từ Tần Thủy Hoàng, mà giải pháp này bắt đầu từ những nước nhỏ hơn rất nhiều. Những nước mà ngày nay người ta thậm chí còn phải mở sách ra tra mãi mới nhớ được tên. Trong số đó, nước Yên chính là ứng cử viên sáng giá nhất cho danh hiệu người khai sinh của Vạn Lý Trường Thành. Vào khoảng thế kỷ thứ 5 trước công nguyên, tức trước thời Tần Thủy Hoàng đến khoảng 300 năm, nước Yên sống ngay sát biên giới với Thảo Nguyên, đã phải chịu đựng vô số cuộc cuộc cướp bóc từ các tộc họ Hồ, tức là nói chung những dân tộc du mục. Nhiều ghi chép mô tả cảnh những toán kỵ binh hung nô xuất hiện như gió, đốt sạch các làng mạc, cướp sạch gia súc, rồi chạy mất hút vào đồng cỏ. Quá mệt mỏi với tình cảnh đó, triều đình nhà Yên quyết định lắp đặt một hệ thống tường dài để ngăn chặn kỵ binh du mục. Nó được xây bằng đất nện, xen lẫn cọc gỗ, thô sơ nhưng hiệu quả. Và điều quan trọng, đó là tuyến tường phòng thủ quy mô lớn đầu tiên trong lịch sử Trung Quốc, có mục đích gần giống với Vạn Lý Trường Thành sau này. Sau nước Yên, nước Triệu cũng vào cuộc. Nước Triệu là một nước mạnh nằm ngay cạnh Thảo Nguyên. Họ cũng nhanh chóng nhận ra rằng họ cần một hệ thống phòng thủ tương tự. Triệu vốn nổi tiếng với các danh tướng và chiến lược quân sự sắc bén, nhưng họ hiểu một điều, dù quân Triệu có giỏi đến mấy cũng không thể tuần tra liên tục trên quãng biên giới dài cả ngàn dặm. Thế nên Triệu đã xây tường. Những ghi chép cổ mô tả tuyến đường này dài nghìn dặm, cao 3 trượng, đủ rộng để binh sĩ tuần tra. Con số có thể phóng đại nhưng quy mô không thể phủ nhận. Điều quan trọng là nó tiếp nối ý tưởng của Yên, góp thêm một mảng lớn vào bản đồ những bức tường rời rạc thời chiến quốc. Trong khi đó, nước Tần lúc này chưa phải là đế quốc, chỉ là một trong 7 nước mạnh nhất, cũng đã xây tường ở biên giới phía Tây Bắc để chống người Khương và người Hồ. Nghĩa là trước khi Tần Thủy Hoàng lên ngôi, trước khi có một ý niệm thống nhất Trung Hoa, thì Trung Hoa đã có rất nhiều trường thành con chạy rải rác theo từng đường biên giới của từng nước giáp với các dân tộc du mục ở phương Bắc. Và chính ở đây, câu chuyện mới trở nên cực kỳ hấp dẫn. Năm 221 trước công nguyên, Tần Thủy Hoàng đánh bại toàn bộ lục quốc, hoàn thành ước mơ thống nhất Trung Hoa lần đầu tiên trong lịch sử. Khi ông nhìn lên bản đồ biên giới phía Bắc, ông phát hiện một điều thú vị. Các nước Yên, Triệu và chính nước Tần trong quá khứ đều có tường, nhưng những cái tường này lại không hề nối với nhau. Nơi thì chạy theo hướng Đông Tây, nơi thì ngoặt xuống Nam, nơi thì bị bỏ hoang vì nước đã mất. Tần Thủy Hoàng với tư duy của một người muốn củng cố quyền lực tuyệt đối, lập tức hiểu ra giá trị chiến lược của những bức tường rời rạc này. Nếu nối liền chúng, tu sửa, mở rộng thêm về phía Tây Bắc, ông sẽ có một tuyến phòng thủ khổng lồ trải dài suốt biên giới, thứ mà chưa có vị vua nào từng làm. Thế là vào năm 215 trước công nguyên, ông giao trọng trách cho danh tướng Mông Điềm chỉ huy hàng nghìn công nhân, dân phu, tù binh và tội nhân xây dựng tuyến đường nối liền ba nước cũ. Công trình kéo dài nhiều năm, vượt qua địa hình khắc nghiệt, khí hậu khô hạn, bão cát và những ngọn núi hiểm trở. Nhiều người đã chết vì kiệt sức, bệnh tật hoặc tai nạn, tạo nên câu chuyện bi thương mà sau này dân gian kể lại bằng tượng nàng Mạnh Khương nữ khóc chồng đến sập cả tường thành. Dù câu chuyện mang màu sắc huyền thoại,
nỗi thống khổ của người lao dịch lại là sự thật không ai có thể phủ nhận. Sau nhiều năm trời, một tuyến tường dài hàng nghìn km dần hình thành. Đây chính là phiên bản đế quốc đầu tiên của Vạn Lý Trường Thành. Từ đây người ta mới bắt đầu có khái niệm về một bức tường dài vạn dặm thống nhất chạy dọc biên giới phía Bắc Trung Hoa. Nếu gọi Tần Thủy Hoàng là người xây đầu tiên thì lại không chính xác. Ông chỉ là người kết nối, người mở rộng, người quy hoạch lại những gì đã tồn tại trước đó. Nếu ví Vạn Lý Trường Thành như một cuốn sách, nước Yên viết chương đầu tiên, Triệu viết chương tiếp theo, Tần, thời Tiền Tần, tức là thời trước của Tần Thủy Hoàng, ghi thêm một đoạn, còn Tần Thủy Hoàng là người biên tập toàn bộ và đóng thành một cuốn sách hoàn chỉnh. Nhưng câu chuyện hay vẫn chưa dừng lại ở đó. Rất nhiều người không biết rằng bức tường mà du khách tham quan ngày nay, tức là đoạn tường bằng đá và gạch Bát Đạt Lĩnh, Mật Sơn, Sơn Hải Quan, hoàn toàn không phải của thời Tần. Những đoạn tường này thực chất được xây lại vào thời nhà Minh, tức sau Tần Thủy Hoàng gần 1700 năm. Lý do rất đơn giản, tường đất nện thời Tần không tồn tại trước gió mưa và thời gian lâu đến vậy. Khi người Mông Cổ lật đổ nhà Nguyên và thường xuyên quấy phá biên giới, hoàng đế nhà Minh phải tái thiết và củng cố Trường Thành bằng gạch nung và đá lớn, tạo ra hình ảnh vững chắc, hoành tráng mà thế giới biết đến ngày hôm nay. Nghĩa là phần lớn những bức ảnh mà bạn tìm thấy khi tìm với cụm khóa Vạn Lý Trường Thành trên Google lại chẳng liên quan gì đến nhà Tần cả, còn xa nhà Tần hơn cả cách chúng ta xa thời nhà Minh. Tất cả những điều đó giúp chúng ta nhìn rõ hơn bản chất thực sự của Vạn Lý Trường Thành. Đây không phải là công trình của một cá nhân hay của một triều đại duy nhất. Nó là kết quả cộng lực của nhiều thế hệ, nhiều quốc gia, nhiều triều đại, kéo dài từ thời Chiến Quốc đến Hán, Bắc Ngụy, Tùy, Đường rồi đến tận nhà Minh. Mỗi triều đại thêm một chút, sửa một đoạn, gia cố một phần. Đến khi lịch sử khép lại vòng quay, chúng ta nhìn thấy kết quả cuối cùng và thường lầm tưởng rằng nó là sản phẩm của một con người duy nhất. Vậy, nếu phải trả lời thật ngắn gọn câu hỏi ai là người đầu tiên xây Vạn Lý Trường Thành, câu trả lời chính xác nhất theo sử học là những người nước Yên vào thời Chiến Quốc, thế kỷ thứ 5 trước công nguyên. Họ mới là những người đặt viên gạch đầu tiên. Nhưng nếu hỏi ai khiến Vạn Lý Trường Thành trở thành một biểu tượng tầm cỡ quốc tế, câu trả lời lại là Tần Thủy Hoàng. Và nếu hỏi ai xây Vạn Lý Trường Thành mà du khách chụp ảnh ngày nay, câu trả lời là nhà Minh. Lịch sử vốn dĩ là như vậy, không đơn giản, không tuyến tính, luôn có nhiều lớp ý nghĩa hơn ta tưởng. Người ta thường nhớ đến Tần Thủy Hoàng vì ông là tên tuổi rực rỡ nhất, nhưng thực chất Vạn Lý Trường Thành lại là một câu chuyện tập thể, một công trình nối dài qua hàng thiên niên kỷ, nơi mà mỗi triều đại đều để lại dấu vết của mình. Và chính vì vậy, nó mới trở thành biểu tượng vĩ đại bậc nhất của phương Đông. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt.